Một người tìm đến Đức Phật và than thở: con luôn bị người khác coi thường, nói xấu, không tôn trọng, con phải làm sao để họ thay đổi? Ngài nhẹ nhàng hỏi lại: nếu có người đưa cho con một món đồ mà con không nhận, thì món đồ đó thuộc về ai? Người ấy đáp: thuộc về người đưa. Đức Phật gật đầu rồi hỏi tiếp: vậy khi người ta đưa cho con sự xúc phạm, tại sao con lại nhận? Người kia bối rối: nhưng họ nói con mà. Đức Phật nhìn thẳng và hỏi: nếu họ nói con là một con chó, con có biến thành chó không? Người kia lắc đầu. Ngài Từ Tốn nói: vậy thứ làm con đau không phải là lời họ nói, mà là việc con tin vào nó. Điều sâu sắc nằm ở đây, ta thường nghĩ người khác làm mình tổn thương, nhưng thật ra là ta đang vô thức đồng ý với họ trong tâm trí. Ta tức giận không phải vì lời nói, mà vì nó chạm vào điều ta còn chấp. Người khác có thể nói bất cứ điều gì, nhưng chỉ khi bên trong ta có vết thương tương ứng, thì lời đó mới thật sự trúng. Không phải ai nói gì cũng làm ta đau, chỉ là ta chọn giữ lại điều gì trong lòng.